everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. Đây là quả bánh 350 trừ 6 là 6 inch nhé. Hai quả bánh hơi. Còn đây là cái trục sắt này, 70 chiều dài là 70 phân nhé, mình đã tiện sẵn này để lắp được hai cái bánh này. Và có cả tiện gen này. Đấy, vừa khít luôn. never slow up, no I don't take shit. I
Đây là bộ ghế mà mình sẽ sử dụng này. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast, I can roast, I can gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness, hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior, you know I'll always be a bit superior, get off of me, this ain't no humble brag, I want you to hear words, you can say them back, I want you to feel free from the chains that last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help, I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Đây là bộ pin lithium 48V 50Ah này. Đấy, ở đây có cực hai đầu ra âm dương này. Đây là bộ pin 50Ah nhé, 48V. Mình sẽ gắn lên chiếc xe này. À không, mình sẽ gắn lên con quái thú này. Đây như các bạn thấy này thì bộ pin này nó có mạch cân bằng và mạch cân bằng này. Thì mạch này nó là mạch thông minh, nó có thể kết nối với điện thoại qua Bluetooth này. Đấy, đây là cái màn hình hiển thị các thông số này, như là điện áp này, rồi mọi thông số nó đều hiển thị ở trên này nhé. Và có thể cài đặt phần sạc xả này, hoặc bất kỳ mình có thể chỉnh bất kỳ một cái thông số nào. Đây là cái thước lái này, mình sẽ dùng thước lái nhé, để lái con quái thú này. Đây, mình đã cắt gọn hết các cái phần không liên quan này. Sau đó mình sẽ gắn thước lái lên cái
Dắt thú đi chơi à em? Ai mà đi cùng không? Thử đi xem nào. Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be. Cưỡi quái thú có thích không em? Thích thật đấy. Cái đầu nó